Trong bộ kinh Petakatha ngạ quỷ kinh giải, có kể ra trong 24 thứ ngạ quỷ đầy đủ chi tiết như sau. Ngạ quỷ thứ nhất, 1. Ngạ quỷ này tên Vantasa, hình tượng dị kỳ, mặt mày nhăn nheo, con mắt tròn vo, lông tóc xồm xàm, miệng méo mó, ống trơn cong queo, bụng trướng to lên, thân mình hôi thúi, giang hô chơm chởm, tay trơn nổi gân như dây luộc, cao nhổm ốm nhom, ghè lở đầy mình, đói khát nhiều năm, đau khổ vô cùng, khi nghe người khác nhổ tưởng được no, lồng chạy đến liếm ăn cho đỡ đói. Hạng ngạ quỷ này có rất nhiều, thường ở gần nhà cửa, xóm làng, mấy chỗ dơ bẩn và ống nhổ mà kiếm ăn. Loại ngạ quỷ này trước kia tánh tình bòn xẻn, không biết làm phước bố thí, lại nhổ nước miếng trong vật thực đem cho người có giới đức thanh cao, có khi đi vào chùa xả rác, hoặc nhổ nước miếng trên sân hoặc chỗ chư tăng đã quét dọn sạch sẽ, không chịu nghe lời chỉ dạy của chư tăng, cứ việc làm càn, không kiêng nể ai, nên khi chết phải sanh làm thứ ngạ quỷ này. Ngạ quỷ thứ nhì, 2. Ngạ quỷ này tên Kunapa, thân hình dị kỳ, bụng phệ thòng xuống, mắt cụt cằm dài, con mắt bằng cái chén, răng to như cái cuốc, tóc dài phết gót, đầu lớn hơn mình, hình thù ghê gớm, mùi thúi tanh hôi, ăn dòng mù máu và tử thi, càng ăn chừng nào càng đói nhiều chừng nấy, khi thấy tử thi bỏ thì áp lại xé ăn, nhưng vẫn bị đói khát thật lâu đời. Ngạ quỷ này kiếp trước là người không biết làm phước, tánh nết xấu xa không sợ tội lỗi, dễ ruôi cẩu thả, lại gạt chư tăng ăn thứ thịt mà chư Phật đã cấm theo luật sao. Tội gạt gẫm chư tăng rất nặng nên khi chết phải sanh làm thứ ngạ quỷ này. Sao 10 thứ thịt cấm ăn là thịt người, thịt cọp, beo, voi, ngựa, rắn, chó nhà, chó rừng, gấu, và sư tử. Ngạ quỷ thứ 3. Ngạ quỷ này tên Gutsa, thân hình kỳ dị, con mắt ngay xuống, miệng méo lên trên, lông mọc bít hết cổ từng sát vai, đầu to và sói, tóc mọc lưa thưa chung quanh, bụng lớn như trống cái, da đầy ghẻ lác, hôi hám vô cùng, ăn dòng phần máu, thường đi gần nhà, cầu tiêu để tìm vật thực, đói khát lâu đời, vô cùng đau khổ. Ngạ quỷ này kiếp trước là người hung ác không tin tội phước, sắc sược thái quá, ỷ quyền thế hiếp người tu hành, lại thêm tánh tình bòn xẻn, tiếc của không nuôi dưỡng cha mẹ, vợ con thân quyến, để cho mẹ cha đói khát cơ bẩn. Do quả độc ác ấy, khi chết phải sa vào địa ngục, đồng sôi, thật lâu đời, khi hết quả, cảnh ấy còn dư sót nghiệp lại, phải sanh làm thứ ngạ quỷ này, ăn dòng là phần máu. Ngạ quỷ thứ 4. Ngạ quỷ này tên Ác Hà La, mắt sưng lòi ra ngoài, lửa cháy đầy mình, khói lên nghi ngút cả ngày lẫn đêm, da thịt phồng lên lở lói đầy mình, cháy nóng từ trong tràn ra ngoài, miệng đói khát vô cùng nhưng không chết vì nghiệp ác tạo nên, thường ở nơi núi rừng gần mé biển hoặc cồn bãi. Ngạ quỷ này kiếp trước là người rể ruôi, cẩu thả, khi rể, chế nhạo chư tăng. Do nhân ác đã gieo, nên khi chết, phải sanh làm thứ ngạ quỷ này. Ngạ quỷ thứ 5. Ngạ quỷ này tên Sucimuksa, miệng nhỏ nhọn như cây kim, thân hình thật to lớn, thịt nổi có u có nần, móng tay thật dài và nhọn, tay trơn ghẻ lác, mình mẩy đóng rêu, lông tóc xồm xoàm, đói khát vô cùng vì không ăn uống được chi cả, thường ở nơi rừng sâu núi thẳm. Ngạ quỷ này kiếp trước là người lòng dạ vô cùng bòn xẻn, rít gióng, không dám tiêu xài, không khi nào làm phước, giàu nhỏ nhen chút ít, bỏ cha mẹ ra quyến đói khát cơ hàn, không khi nào giúp đỡ vật chi cả, ham tiền tiếc bạc thâu thập để dành bo bo cất giữ. Do lòng dạ xấu xa ấy, nên khi chết phải sanh làm thứ ngạ quỷ này. Ngạ quỷ thứ 6. Ngạ quỷ này tên Kansa, thân mình cao lớn, cổ cao đầu méo, mắt to lớn lộ ra, mũi vắn, răng hô chơm chởm, lông tóc xù xì, tay trơn cong veo, bụng rất to lớn, môi xệ thùi lười, thường ở nơi rừng sâu, chịu đói khát lâu đời, ở xa thấy nước, đến gần lại thấy cạn khô, hoặc thấy thành lửa thành đá. Khi thấy vật thực thì mừng rỡ nhưng lại gần lấy ăn, thì vật ấy trở thành đồ dơ, thành đá, hoặc cháy lên lửa có ngọn táp tới mình.
Ngạ quỷ này kiếp trước là người ngu si không biết tội phước, tánh tình sắc sược, đem bò, trâu, dê phá hoại vườn tược, ao nước của nhà chùa, lại nói vô lễ với chư tăng. Vì nhân dữ đã gieo, nên khi chết phải sanh làm thứ ngạ quỷ này. Ngạ quỷ thứ 7. Ngạ quỷ này tên nai trà tội nặng vô cùng, thân mình ốm nhom, ăn uống chi chẳng đặng, trong miệng đuôi mọc ra rất hôi thối, ngón tay trơn dính lại chỉ có một móng như cái cuốc, bụng phình, rún lồi lòng thòng, môi trên thật dài trệ xuống tới cằm, tay xụ tới vai, tóc mọc bùm xùm. Ngạ quỷ này thường ở nơi rừng sâu núi thẳm, hoặc nơi cồn bãi. Ngạ quỷ này kiếp trước là người tánh tình độc ác, thấy các bậc sa môn hoặc các người hành khất xin ăn, làm oai, chửi mắng khinh người thậm tệ, lại hay nói đâm thọc người có giới hạnh, cho phân chia phe đảng, gặp người tàn phế chế giễu đủ điều không lòng ái chuất. Do nhân đã gieo, nên khi chết, phải sanh làm thứ ngạ quỷ này. Ngạ quỷ thứ 8. Ngạ quỷ này tên Sa Bay nhà đầy mình ghẻ lở, ruồi nhặng bu đầy, thịt xương hôi thúi, mắt to lộ ra, mũi lớn dài như trống cái, đói khát vô cùng, khi đói quá chịu không được, lấy móng tay bén như dao cạo móc thịt mà ăn, vừa khóc, đau đớn vô ngần, càng ăn càng đói, thường ở các nơi thung lũng núi non và cồn bãi thật nhiều. Ngạ quỷ này kiếp trước là người lòng dạ bòn xẻn, không biết tội phước, vô ơn bạc nghĩa, bất hiếu với cha mẹ, đánh đập ông bà cha mẹ thân bằng quyến thuộc, phản bội người có hơn mình, không lòng cung kính nể. Do nhân dữ đã gieo, nên khi chết, phải sanh làm thứ ngạ quỷ này. Ngạ quỷ thứ 9. Ngạ quỷ này tên Pa Bay nhà thân mình thật to lớn, tay chân cụt ngủn, đầu nhỏ, cổ vắn da thịt cứng như đất, lửa cháy đỏ đầy mình cả ngày lẫn đêm hừng hực như sắt nướng đỏ, nóng này đau khổ đến cực độ lại bị đói khát cả triệu năm. Ngạ quỷ này rất nhiều, thường ở nơi núi Kỳ Xá Quật và Tuyết Lãnh Sơn. Vì kiếp trước tánh tình hung dữ độc ác, thù oán, chửi mắng người có giới hạnh, phá hoại của cải, giết hại người không gớm tay, đốt nhà cửa người vì lòng sân hận, bướng bỉnh, ngã mạn, muốn làm cho hơn người, nên gây tội lỗi dẫy đầy. Do nhân dữ đã gieo, nên khi chết, phải sanh làm thứ ngạ quỷ này. Ngạ quỷ thứ 10. Ngạ quỷ này tên AJAGAA thân hình như con chăn dài, lớn hơn con voi với nhiều đầu, khi bị đầu trâu, khi thì đầu bò, đầu cọp, đầu mèo, đầu voi, đầu gà, đầu khỉ, đói khát lâu đời, lửa cháy đầy mình cả ngày lẫn đêm, kêu la khóc rất thê thảm, nhưng không chết được, vì nghiệp ác đã tạo, thường ở nơi rừng núi cồn bãi rất nhiều. Ngạ quỷ này kiếp trước tánh nết hung hăng thù oán đốt nhà đốt ruộng, miệng nói ra hung dữ, chửi cha mắng mẹ, các bậc sa môn và người có giới hạnh nói là đồ trâu bò, heo, chó về, do nhân dữ đã gieo, nên khi chết, phải sa vào cảnh địa ngục thật lâu đời, khi hết quả, tái sanh lại làm thứ ngạ quỷ này. Ngạ quỷ thứ 11. Ngạ quỷ này tên Vemanika thân hình mập mạp cao lớn, bụng ngay như bí đao, lông lá mọc xồm xoàm, phủ kín cả mình, khi thọ vui, khi thọ khổ không đều, tâm tánh hung tợn, tay cầm khí giới. Ngạ quỷ này thường gọi là Yamaha Diêm Vương. Diêm Vương này có khi thọ vui trong nửa tháng, thọ khổ nửa tháng, thay đổi mãi mãi như vậy cho đến khi hết nghiệp. Khi thọ khổ thì tánh nết hung hăng nóng nảy như lửa, chém giết tra khảo và hành tội chúng sanh trong địa ngục, từ sớm đến chiều máu lấm đầy mình, sân hận luôn luôn, lại nhịn đói nhịn khát, đau khổ vô cùng. Khi nào thọ vui thì những cảnh khổ ấy tiêu tan mất hết, trở thành một vị chư thiên an vui thơ thới, sắc đẹp tốt tươi, hưởng sự khoái lạc nơi cảnh trời, có rất nhiều tiên nữ hầu hạ. Ngạ quỷ này vì kiếp trước là người si mê, ai rủ làm chi cũng làm theo. Khi làm tội, khi làm phước, làm theo thói quen. Sát hại sanh vật cũng có, mà làm phước cũng có. Khi làm phước mà vẫn uống rượu, không giữ gìn giới hạnh. Ngạ quỷ thứ 12. Ngạ quỷ này tên MASIDDSIKA có thân hình lịch sự tốt đẹp như chư thiên, ăn mặc, trang điểm đủ các thứ báu vật,
có thần thông bay trên hư không, nhưng thân mình vô cùng hôi thối, lại bị đói khát cả ngàn muôn năm. Thường đi khắp nơi kiếm đồ dơ mà ăn. Có khi gặp được vật thực, mừng rỡ lấy đưa vào miệng ăn thì vật thực ấy lại hóa thành sắt nướng đỏ, cháy cả miệng mồm, khi nuốt khỏi miệng trở thành sắt nướng đỏ, cháy hết ruột gan, đau khổ không kể xiết. Ngạ quỷ này vì kiếp trước là người xuất gia tu hành không thọ trì giới luật chín chắn, hay phá hoại Phật Pháp. Hạng người tà mạng này chỉ giả tu để cốt nuôi mạng sống, gạt gẫm tín đồ, ham mê lợi lộc, không khi nào thu thúc và nghiêm trì giới hạnh. Do nhân dữ đã gieo, nên khi chết, phải sa vào địa ngục, khi còn sót quả, phải tái sanh lại lên làm thứ ngạ quỷ này. Ngạ quỷ thứ 13. 13. Ngạ quỷ này tên Suciloma, có lông tóc rất nhiều, nhọn như kim đâm khắp cả thân mình, đâm xoáy từ trên đầu thấu ra miệng, máu chảy tuôn ra, từ miệng thấu tới cần cổ, từ cần cổ thấu tới ngực, từ ngực lủng thấu tới bụng, từ bụng đâm thấu tới bắp vế và ống quyển, đâm hoài như vậy luôn luôn không ngừng nghỉ, đau đớn kêu la thảm thiết, trôi nổi bềnh bồng trên hư không, gần núi Kỳ Xà Quật. Ngạ quỷ này kiếp trước là người đánh xe bò tánh tình hung ác. Khi đánh xe, đâm trâu bò bằng sắt nhọn. Hơn nữa, họ còn là người xấu xa hay ganh gổ hay nói lời độc ác đâm thọc đầu này, đầu kia cho người khác sanh ra sự bất hòa, chia phe chia đảng. Do nhân dữ đã gieo, nên khi chết, phải sanh làm thứ ngạ quỷ này. Ngạ quỷ thứ 14. 14. Ngạ quỷ này tên Kumbhahanda, có hai hòn ngọc hành thật to, bị các loài kên kên, ó, diều theo cắn mổ, để xuống ngồi trên ngọc hành thì đau nhức, phải vác trên vai chạy hoài rất khổ sở, nhưng các loài ấy vẫn cứ bay theo, cả bầy cắn mổ đau nhức vô cùng. Ngạ quỷ này kiếp trước làm quan sự kiện, chuyện phải cho là quấy, chuyện quấy cho là phải, ăn hối lộ, tư vị, áp dụng sai lệ luật quốc gia, hành phạt kẻ hiền lương. Do nhân dữ đã gieo, nên khi chết, phải vào cảnh A Tỳ địa ngục, AVC, bị lửa đốt thật lâu đời, khi hết tuổi thọ cảnh ấy và còn sót quả, tái sanh làm thứ ngạ quỷ này. Ngạ quỷ thứ 15. 15. Ngạ quỷ này tên ASI, mình rắn đầu người, lớn dài như trái núi, lửa cháy dần rộ chung quanh mình, giấy giụa nóng la đau khổ ở trong lửa, lại phải chịu sống thật lâu đời vì nghiệp ác cấu tạo, nên không chết được, thường ở nơi rừng núi. Ngạ quỷ này kiếp trước là người nhiều lòng sân hận, câu mâu nhăn nhó, mỗi chút mỗi sân, tâm địa đen tối như súc sanh, không phân phải quấy, đốt nhà cửa người, đốt cả cốc liêu của Đức Phật, không chút ăn năn, khi chết phải sa vào cảnh A Tỳ địa ngục thật lâu đời, khi hết tuổi thọ cảnh ấy, mới tái sanh làm thứ ngạ quỷ này. Ngạ quỷ thứ 16. 16. Ngạ quỷ này tên Niccssavi, là thứ ngạ quỷ thân mình mù chảy tràn trề, phần thì các loại kên kên, ó, diều bay theo cả bầy cắn mổ, rớt ra từng miếng, do quả ác, thịt ấy chờ mọc đầy lại, liền đau nhức khóc la thê thảm, nhưng các loài ấy vẫn không tha, luôn luôn cắn mổ, trôi nổi trên không, gần núi Kỳ Xà Quật. Ngạ quỷ này kiếp trước là người đàn bà đang tâm có chồng còn ngoại tình với kẻ khác, lén lút chia sớt tình thương của chồng cho kẻ khác, mưu hại, gạt gẫm chồng, làm bộ, làm điều giả dối hai lòng. Do nhân ác đã gieo, khi chết, phải sa vào, địa ngục đổ sôi, nấu lênh đênh trong nước đồng sôi thật lâu đời, còn sót quả, tái sanh lại làm thứ ngạ quỷ này. Ngạ quỷ thứ 17. 17. Ngạ quỷ này tên Nimugga, thân hình xấu xa, thịt da cứng rắn, thối tha, dính đầy những phần, luôn luôn cấm đầu xuống hầm phần ngộp thở, phải ăn uống đầy chướng bụng, mới trồi lên được, khổ não vô cùng, rồi cũng phải cấm đầu xuống hầm phần nữa, luôn luôn như thế ấy. Ngạ quỷ này là người trước kia tâm tánh đê tiện xấu xa, lén lút tà dâm vợ con người, bất cần già trẻ, lại còn hành hạ vợ nhà, làm oai cho kiêng sợ, giả bộ tánh tình như người trong sạch ngay thật, nhưng vắng mặt vợ lại mèo mỡ, vợ nhà chịu đau khổ. Do nhân dữ đã gieo, nên khi chết, phải sa vào cảnh địa ngục, bị quỷ sứ bắt leo lên cây gòn bằng sắt cháy đỏ có gai thật bén, leo lên leo xuống,
lùng xẻ mình mẩy, đau khổ hàng triệu năm khi còn sót quả, sanh làm thứ ngạ quỷ này. Ngạ quỷ thứ 18. 18. Ngạ quỷ này tên Sukaa, hình tướng dị kỳ, mình người đầu heo, trong miệng có đuôi mọc ra chám đầy cả miệng, ăn uống chi cũng không được, phải chịu đói khát khổ sở vô cùng, lại có giòi bò lúc nhúc, rút vào miệng lở lói hôi thối như thây ma, đau khổ thật lâu đời, thường ở nơi rừng sâu núi thẳm, hoặc gần núi Kỳ Xá Quật. Ngạ quỷ này kiếp trước là người không biết đạo đức, tánh nết đê hèn, không có lòng thành thật, thường hay nói láo, nói đâm thọc làm cho người chia rẽ, có khi lại nói phao vu để hãm hại người, khi thì nói lời độc ác, chửi mắng không kiêng nể ai. Do nhân ác đã gieo, nên khi chết, phải sa vào A Tỳ địa ngục, bị lửa thiêu đốt thật lâu đời, khi sót quả, tái sanh làm thứ ngạ quỷ này. Ngạ quỷ thứ 19. 19. Ngạ quỷ này tên Manguli, là ngạ quỷ có hình tướng dị kỳ, trông đáng ghê sợ, da thịt xù xì, lông lá xồm xoàm, cùi lác đầy mình, mùi thúi tanh hôi không ai chịu được, răng hô ra trồm trồm, trôi nổi trên hư không, những con kên kên, ó, diều, có bầy có lũ áp lại cắn mổ đau đớn, khóc la thảm thiết, mắt lộ ra như chim ụt, bụng lớn như trống cái, tay trơn cong queo. Ngạ quỷ này kiếp trước là người phụ nữ lên đồng cốt, giả dối cho là linh thiêng, lường gạt người để uống rượu và sát sanh để cúng quỷ thần, mưu sĩ đủ cách để bốc lột người. Do nhân dữ đã gieo, nên khi chết, phải sa vào cảnh địa ngục nước chua như axit, thứ nước này khi đụng vào mình thì làm cho đau rát và thành lở lói da thịt từ nhỏ ra to, đốt nóng chết đi sống lại, đau khổ thật lâu đời, khi còn sót nghiệp ác ấy, tái sanh lại làm thứ ngạ quỷ này. Ngạ quỷ thứ 20. 20. Ngạ quỷ này tên Chataka, có cả mấy muôn, thân hình ốm gầy còn da bọc xương, đói khát phi thường, có lối 90 kiếp quả địa cầu không quần áo cơm nước chi cả, đói khát đến nỗi đứng lên té xuống, mệt xỉu ngất người, khóc than thảm thiết. Ngạ quỷ này kiếp trước kia thuở Đức Phật Vaipassi là người giúp việc làm phước cho 3 vị thái tử để dâng cúng vật thực đến Đức Phật và 10 muôn chư tăng, nhưng khi nấu chín xong, chưa đến giờ thọ trai, Đức Phật và chư tăng chưa tới, con khóc đòi ăn, ban đầu múc bới cho vợ con ăn chút ít, sau cùng rồi họ cùng lấy ăn theo vật thực để dâng cúng đến Đức Phật và chư tăng nhưng họ lấy ăn trước. Do tội ăn trước vật thực dâng cho chư tăng, nên khi chết, phải sa vào địa ngục, bị lửa thiêu đốt thật lâu đời, còn sót quả, phải tái sanh làm thứ ngạ quỷ này. Ngạ quỷ thứ 21. 21. Ngạ quỷ này tên Kuta, nhiều vô số kể, đầu láng tròn không tóc, ốm gầy, bụng phình lớn ra như trống cái, chân cẳng sẹo sọ, ban ngày tay cầm búa to, kiếm đập đầu chảy máu, rầm rề bể nát cả sọ, xương hết mình mẩy, ban đêm lại thì lửa cháy dữ dội đầy cả mình, phòng lở đau khổ kêu cha mẹ khóc than, nghe thảm thiết. Khi sáng ra, lửa tắt hết lại cầm búa đi kiếm nhau đập nữa, thả không lo làm ăn, tối ngày chỉ lo đá gà, đá cá, chọi trâu để cá nhau ăn tiền, cờ bạc rượu chè, nuôi gà đầy nhà, nếu đã ăn thì vui mừng hớn hở, uống rượu lè nhẹ, nếu đá thua thì làm thịt uống rượu, chẳng chút từ tâm, ăn năn hối hận. Do nhân ác đã gieo, khi chết, phải sa vào địa ngục, bị lửa đốt thật lâu đời, khi còn sót quả, tái sanh làm thứ ngạ quỷ này. Ngạ quỷ thứ 22. 22. Ngạ quỷ này tên Asuja, hình tướng là kỳ hơn các thứ ngạ quỷ khác, có mình nhưng không đầu, mắt mũi miệng mọc ngay giữa ngực, tay chân cong queo, bụng lớn như trống cái, có những kên kên, ó, diều bay lại có bầy, cắn mổ luôn luôn, máu mủ chảy đỏ rầm rề đầy mình, trôi nổi trên hư không, đau đớn khóc than, tiếng nghe ghê tởm. Ngạ quỷ này kiếp trước kia là người tánh tình hung tợn, nóng nảy như lửa, chém giết người không gớm tay, là giám sát trong xứ Vương Xá, giả Jagaha, chém đầu người vô số kể, chẳng chút từ tâm. Do nhân dữ đã gieo, khi chết, phải sa vào cảnh A Tỳ địa ngục thật lâu đời, còn sót quả, tái sanh làm thứ ngạ quỷ không đầu này. Ngạ quỷ thứ 23. 24.
Ngạ quỷ này tên Sathikuta, thân hình cao lớn như núi, có lối 60 cái búa sắt cháy đỏ hừng, lớn bằng tảng đá, bay lên bay xuống, đập vào đầu ngạ quỷ này sưng lên, bể tan nát rồi huần lại như cũ, bị hành luôn luôn như thế ấy, đau khổ rên la thảm khốc, thường ở nơi rừng sâu núi thẳm. Ngạ quỷ này kiếp trước là người tánh tình nghênh ngang phách lối, biết nghề bắn đạn thật tài, gặp Đức Phật độc giác đi khất thực, làm phách bắn chơi, làm cho ngài phải lủng lộ tai bên này thấu qua bên kia. Do nhân ác đã gieo, nên khi chết, phải sa vào cảnh địa ngục bị lửa đốt thật lâu đời, khi còn sót quả, phải tái sanh lại làm thứ ngạ quỷ này. Ngạ quỷ thứ 24. 24. Ngạ quỷ này tên Pabbajita, mang sắc phục người tu, lửa cháy dần rộ đầy cả mình, trôi nổi tới lui trên hư không, nhiều không số kể, đau khổ khóc than, nghe buồn thảm còn hiện đến bây giờ. Ngạ quỷ này kiếp trước kia là bực xuất gia trong thời kỳ Đức Phật Ca Diếp Kassapa, không thu thúc trong giới hạnh, ăn ngủ suốt ngày, phá giới đủ điều, nhưng không chịu ăn năn sám hối, tham muốn quá độ, nuôi mạng bằng cách tội lỗi và tà vậy, bợ đỡ người thế, muốn được nhiều danh lợi, không cần mẫn thực hành chân chánh giáo lý của Đức Phật. Do nhân dữ đã gieo, nên khi chết, phải sa vào địa ngục, bị lửa thiêu đốt thật lâu đời, còn sót quả, phải tái sanh làm thứ ngạ quỷ này.